3 năm sau khi nhỏ bạn thân của mình chết rồi, đùng một cái, bạn ấy nhắn tin cho mình nè, cưng ơi, ngày mai cho tụi mình đi ăn bánh bao nước ở tiệm Chân Ký nha. Tiệm cũ quen thuộc đó luôn á. Mình hơi lưỡng lự một chút, rồi chậm gì chậm rãi trả lời, được nha, để xem thử cái tên lừa đảo này định giở trò gì ha. Nhưng khi mình đến nơi rồi, mình thật sự thấy nhỏ bạn thân đã chết từ lâu đứng đó luôn. 3 năm trước, nhỏ Như Yên bị bệnh lupus ban đỏ, nằm liệt giường, khổ sở lắm luôn. Mình thì ở bên bạn ấy trong phòng bệnh đến phút cuối cùng, rồi còn lo hết mọi chuyện hậu sự cho bạn nữa. Nhưng mà cách đây 1 tháng, tài khoản im lìm bấy lâu của bạn ấy bỗng nhắn tin cho mình. Hi hi, dạo này bạn bận gì thế? Mọi người xem chắc giật mình lắm luôn, rồi chuyển sang bực mình liền á. Như Yên lúc sống đã khổ sở rồi, giờ chết rồi mà còn bị kẻ lừa đảo chiếm tài khoản nữa. Lúc mình định hỏi thăm gia phả của kẻ kia một chút, bên đó bỗng gửi qua một tấm hình. Trong hình thì mình với Như Yên ngồi cạnh hồ trường, nắm tay cười tít mắt luôn. Bạn còn nhớ đây là hình chụp lúc nào không? Mình hoảng hồn luôn á. Sao tên lừa đảo này lại có hình của tụi mình chứ? Thế là mình giả vờ xuôi theo để moi thêm thông tin. Mê mông, mình quên mất rồi, lúc nào vậy nhỉ? Lúc nào á? Bạn tăng ca nhiều quá hả? Đầu óc lú lẫn luôn rồi à? Hồi đó mình đi làm thêm ở căng tin chơi, bạn dẫn mình ra hồ chụp đó. Trời ơi, kẻ đó nói đúng y chang luôn. Chắc chắn là tên lừa đảo này hack được tài khoản lưu trữ của Như Yên rồi, nên mới biết mấy chuyện này. Mình cố kìm bực, nhắn lại, ra rồi, nhớ không rõ nữa. Như Yên, bạn tìm mình có chuyện chẳng gì có vậy? Gì, chỉ là nhớ bạn thôi. Nhắn bạn một chút thôi mà. Khuya rồi, bạn nghỉ sớm nha. Mọi người chắc ngẩn người luôn ha. Tên lừa đảo này sao lại chào ngủ sớm vậy? Thế mà chỉ gửi có 2 tấm hình xong rồi đi ngủ. Suốt tháng tiếp theo, Như Yên ngày nào cũng nhắn mình, hi hi. Mình dây comment bạn một bộ phim nè, hay lắm. Xem thích ghê luôn. Hi hi, chỗ làm mình có anh chàng đẹp trai cực. Có dịp mình chụp lén cho bạn xem nha. Tao điện đông muốn xỉu luôn. Để dành tiền mua xe hơi đây. Xí xí, đến lúc đó bạn giúp mình chọn xe nha. Thỉnh thoảng còn gửi vài tấm hình hồi đại học nữa. Nhưng điều đó chỉ làm mình chắc chắn hơn là kẻ đó lừa đảo. Dù vậy, mình chưa báo công an ngay, vì hiện tại kẻ đó chỉ mới nhắn tin thôi, để khiến kẻ đó lộ mặt thật. Mình quyết định thử mời kẻ đó ra ngoài. Cưng ơi, chỗ này mới mở tiệm nướng ngon lắm. Tụi mình đi ăn xiên què nha. Cưng ơi, bạn xem nè. Blogger này giới thiệu một tiệm nhỏ xinh xắn. Tụi mình đi khám phá nha. Đại Diệp Thành có tiệm làm móng giảm giá cho 2 người. Cuối tuần này tụi mình đi thử ha. Nhưng mỗi lần mình rủ đi chơi, kẻ đó toàn viện cớ bận việc, tăng ca để từ chối. Cho đến hôm nay, Như Yên mới nhắn mình đi ăn bánh bao nước. Chị ơi, trưa mai tụi mình đi ăn bánh bao nước nha. Tiệm Chân Ký cũ đó. Mình ngập ngừng một chút, rồi chậm chạp nhắn lại, được nha. Tiệm Chân Ký bánh bao nước đó nằm ngay khu trung tâm sầm uất nhất luôn á. Với lại mình đi vào ban ngày mà, dù có kẻ xấu đi nữa cũng chẳng dám làm gì đâu ha. Nhưng để chắc ăn, mình vẫn nhét bình xịt phòng vệ vào túi. Cẩn thận vẫn hơn nè. Xong xuôi hết mọi thứ, mình mới yên tâm đi ngủ một giấc. Sáng hôm sau vừa tỉnh dậy, mình thấy trong đầu như có 2 bạn nhỏ cãi nhau ý. Một bạn bảo, báo công an đi nha, để xem là người hay ma, cứ để công an điều tra. Bạn kia thì lại thản nhiên, trời sáng bạch mà, kẻ đó dám làm gì giữa đường đâu. Chẳng phải đã mang bình xịt phòng vệ với cả tượng Phật nhỏ theo rồi sao? Mình cứ phân vân mãi đến tận 11 giờ hơn, cuối cùng mới quyết định, mình chẳng làm gì sai, sợ gì chứ. Đi thì đi luôn. Lúc đó mình mới thấy Như Yên nhắn, xí xí. Mình đến rồi nha. Bạn đến thì lên thẳng phòng bao 205 luôn ha. Lại còn là phòng bao nữa chứ. Thế này hồi hộp ghê luôn á. Mình vội chạy xuống bắt xe ngay. 10 phút sau đã đến tiệm Chân Ký bánh bao nước. Mình hỏi bạn nhân viên trước, cho mình hỏi phòng 205 ở đâu vậy bạn? Lên lầu rồi quẹo trái, đi tới cuối là thấy nha. Mình hồi hộp bước lên luôn. Đầu óc cứ tưởng tượng lung tung, trong phòng sẽ là ai đây ta? Một anh chàng to cao lực lưỡng, hay là cả đám to cao lực lưỡng luôn nhỉ? Nghĩ tới nghĩ lui thì mình đã đứng trước cửa rồi. Đúng lúc đó cửa bật mở. Bạn ơi, thêm bình nước nóng nha. Mình chưa kịp phản ứng, đã va phải người đó cái bụp. Cả hai té nhào ra sàn luôn. Bạn đứng ngoài cửa làm gì vậy nè? Là bạn hả? Hi hi. Mình nhìn kỹ lại, người đó đúng là Như Yên trong ký ức của mình luôn. Thấy mình cứ nhìn chằm chằm, Như Yên ngạc nhiên hỏi, hi hi, bạn nhìn mình kiểu gì vậy? Bạn sao thế? Mình vừa té hơi choáng xíu. Như Yên vội chạy tới đỡ mình, nhưng mình giật mình đẩy bạn ấy ra.
Xin lỗi, mình tự ngồi được rồi nha. Nói xong, mình run run ngồi xuống ghế luôn. Như Yên vẫn lo lắm, hi hi. Bạn không sao chứ? Mình muốn chắc chắn một chút. Như Yên, mình sờ bạn một chút được không? Như Yên nghe vậy cười tít mắt, kéo tay mình đặt lên mặt bạn ấy luôn. Bạn sờ đi, sờ thoải mái nha. Cảm giác này chân thật ghê luôn. Hay là mình gặp ma thật rồi hả ta? Như Yên gọi bánh bao nhân thịt tươi, nhân tôm với 3 chỉ. Còn có một tô súp dạ dày chua cay to đùng nữa. Bạn ấy vừa ăn vừa hỏi mình, hi hi, bạn muốn ăn gì nè? Gọi thoải mái đi, hôm nay mình mời nha. Mình cười lắc đầu. Bạn ăn đi, ăn nhiều vào nha. Nhưng trong lòng mình đầy ắp câu hỏi. Bà chẳng biết mở lời sao luôn. Đợi đến khi đồ ăn trên bàn gần như trôi hết vào bụng Như Yên, bạn ấy ôm một cái no nè. Hi hi, lâu không gặp, bạn phấn khích quá hả? Sao chẳng nói câu nào vậy nè? Nói xong, bạn ấy qua ôm mình luôn. Mình thật sự nhớ bạn lắm luôn. Tụi mình xa nhau 3 năm rồi đó. Lúc này mình cười mà mặt méo sạch luôn. Như Yên còn nhớ rõ là 3 năm nữa chứ. Chẳng lẽ rồi đó thời gian cũng giống trên này hả ta? Đột nhiên bạn ấy ghé sát tai mình. Hi hi, lần này mình tìm bạn là muốn bạn đi cùng mình làm vài chuyện nha. Mình bỗng thấy hơi lo lo. Ăn no rồi giờ định làm gì đây ta? Câu tiếp theo có khi nào là cho mình mượn thân xác chút nha không? Nhưng bất ngờ là Như Yên lại hỏi. Bạn đi với mình thăm bé Câu Lơ trước nha, được không? Câu Lơ là chú mèo vàng óng Như Yên nuôi sau khi tốt nghiệp. 3 năm trước bạn ấy bệnh, muốn gửi mình nuôi. Nhưng mình bị hen suyễn dị ứng, nên đành tìm người khác trên mạng, rồi gửi Câu Lơ đi luôn. Bạn còn nhớ mình gửi Câu Lơ đi thế nào không? Như Yên nghe vậy cười, hi hi. Sao hôm nay bạn cứ hỏi mấy câu kỳ kỳ vậy nè? 3 năm trước mình đi làm xa, không mang mèo theo được, nên nhờ bạn tìm người nhận nuôi trên mạng đó. Mình ngẩn người luôn á. Chẳng lẽ mình nhớ nhầm rồi sao? Hay là Như Yên chưa từng bệnh gì hết? Tất cả chỉ là giấc mơ của mình thôi hả? Chủ của Câu Lơ tên là Phụ Dương, làm DJ ở quán đêm. Nhà anh ấy gần nhà mình lắm. Thỉnh thoảng nhớ Như Yên, mình cũng qua thăm Câu Lơ chút xíu. Giờ mình đạp xe điện nhỏ đi qua đó. Như Yên ngồi sau ôm eo mình chặt cứng luôn. Cảm giác như trở lại thời đại học vậy á. Mình cũng bớt sợ sợ đi chút rồi. Như Yên, mấy năm nay bạn làm gì vậy? Đi làm chứ gì nữa, chỉ đổi thành phố thôi. Không đi làm thì bạn nuôi mình hả? Nói xong bạn ấy còn cù lét mình một cái, vì đã nhắn trước cho Phụ Dương. Gõ cửa cái là anh ấy tóc rối bù ra mở liền. Các bạn đến rồi, ngồi thoải mái nha. Phụ Dương để trần nửa người trên, vừa ngáp vừa dẫn tụi mình vào. Mà Như Yên cứ dán mắt vào bụng anh ấy nuốt nước miếng. Mình thầm nghĩ, trời ơi, ham mê quá nha. Rồi mình giới thiệu Như Yên với Phụ Dương. Anh Phụ, đây là bạn thân của em, chú cũ của Câu Lơ đó nha. Dù là ai đi nữa, giờ Câu Lơ là mèo của anh, không ai mang đi được đâu. Mình vội giải thích. Anh Phụ hiểu lầm rồi. Tụi em chỉ đến thăm Câu Lơ chút thôi, xíu nữa đi ngay mà. Anh ấy gật đầu, chỉ tay ra ban công. Trên cây mèo, Câu Lơ đang nằm thoải mái, trông như ngọn núi nhỏ xinh xinh. Như Yên lao tới ngay. Câu Lơ ơi. Câu Lơ nghe tiếng chạy ù tới, nhưng cuối cùng dừng lại dưới chân mình. Như Yên buồn buồn. Đúng là đồ mèo vô lương tâm. Phụ Dương liền phản bác. Không được nói vậy nha. Tại bạn bỏ nó trước mà. Như Yên liếc anh ấy một cái, không nói gì. Lúc này, Câu Lơ đã nằm lăn lóc dưới sàn, quay qua quay lại vui lắm. Mình thấy hơi lạ. Trước đây thăm Câu Lơ, nó đâu có vậy đâu. Thế là mình bế Câu Lơ lên, đưa cho Như Yên. Nhìn bé cưng của bạn nè. Nhưng vừa đưa tới, Câu Lơ nhảy phóc lên cây mèo ngay. Như Yên thở dài. Mèo gửi đi rồi. Như nước ra ngoài vậy ha. Thấy bạn ấy thế, Phụ Dương cười ha ha. Xem ra bạn thích Câu Lơ lắm nha. Sau này ghé thăm thường xuyên ha. Như Yên gật đầu lia lịa, mắt vẫn lén ngắm bụng anh ấy. Mình thầm nghĩ trong lòng, đúng là mê trai mà. Thăm Câu Lơ xong, mình với Như Yên tạm chia tay nhau. Trước khi đi, bạn ấy nói công ty cho mình nghỉ phép nửa tháng, mình muốn làm vài chuyện trong thời gian này, xong rồi sẽ đi. Nghe sao mà kỳ kỳ sao á. Về đến nhà, mình thấy long lẫn lộn đủ thứ. Như Yên chết cách đây 3 năm, đó là sự thật rõ ràng mà.
Nhưng hôm nay gặp bạn ấy, ăn uống, thăm mèo, đủ thứ chuyện, cũng đều là thật luôn. Vậy thì người nằm ở nghĩa trang Tây Giao là ai chứ? Đột nhiên mình nhớ ra, bạn ấy nói muốn làm vài chuyện, xong rồi sẽ đi. Hay là linh hồn còn điều gì tiếc nuối chưa làm xong hả ta? Cũng đều là thật luôn đó nha. Vậy thì người nằm ở nghĩa trang Tây Giao là ai chứ? Đột nhiên mình nhớ ra, bạn ấy nói muốn làm vài chuyện, xong rồi sẽ đi. Hay là linh hồn còn điều gì tiếc nuối chưa làm xong hả ta?